là xa lộ hả? Quốc lộ liên tỉnh của ở bên Slovenia. Này là phải là những người lái professional Việt Nam gọi là tay lái lụa đó thì mới đi qua những cái khu giống vậy được, chứ mà còn không thôi thì nó vòng dữ lắm. Nhưng mà cảnh rất là đẹp, rất là yên bình. Đây các bạn thấy, có thể là nó cong liền, cong quá, cong lại. Tuần lễ trước là lạnh, mưa nhiều. Và đây có hai ông bà cụ. Đây, tương lai của mình sắp sửa. À, nói lại là hai tuần trước đó là mưa nhiều và gió và lạnh, xuống còn có 15 độ C, là tức là chắc độ khoảng chừng 40 độ F. Wow. Tài lái, cái đó không biết cái gì nữa. Cái đó có gọi là lụa không? Đây, mình lái hơi chậm để quay phim là có người qua mặt mình liền. Và ở những nước này nha, mình chạy qua một lên, mình có chạy chậm đi chăng nữa đó, là họ thay vì bên Mỹ thì mình sẽ đổi lên, mình tự đổi lên qua mặt. Còn ở đây không, người ta thúc đằng sau lưng mình và người ta nhá đèn mình, bắt buộc mình phải đổi lên, chứ không phải là họ là cái người đổi lên. Đây có bạn chỉ dẫn là quẹo cua gắt nè. Cái phim này quay á, nó cũng cong, nó có cái độ cong theo cái nó có độ cong theo cái đường cong luôn. Tại vì thấy nó đẹp quá thành ra mình cứ vẫn tiếp tục mình quay thêm. Sẽ có bằng lái lụa, có bằng lái quốc tế. Mình qua bên đây ha. Nếu mà mình muốn lái xe thì mình sẽ đổi cái bằng lái của mình. Không phải là đổi, mình lấy thêm một cái bằng lái quốc tế. Cũng không có khó đâu. Mình đi lại mấy cái chỗ AAA office ở bên Mỹ đó, mình đưa cái bằng lái của mình và mình đóng 21 đồng thì phải, 21 đồng thì người ta sẽ ghi danh và làm cho mình một cái bằng lái quốc tế. Và mình cần đưa thêm hai cái tấm hình chụp sẵn đó, giống như tấm hình chụp làm passport đó. Chỉ có vậy thôi, rất là dễ. Nhưng mà đó là
cái chỗ mướn xe đó, có chỗ đó thì người ta sẽ hỏi cái bằng quốc tế, có chỗ thì người ta cũng nói là cũng không cần, chỉ cần mình là có trình ra passport với lại mình có cái driver license của Mỹ mà mình trên 18 tuổi nữa là mình có thể lái được. 500 meters, turn left onto Via Monzoni SS54. Nhưng mà nếu mà mình có đổi đó thì sẽ chắc ăn, khỏi cần tâm. Khỏi cần mất công lỡ turn tới đây mà mình không có Monzoni thì cũng hơi phiền.